Thái Chí Khang tiếp tục quay cho cô chú anh chị và các bạn xem hai máy cắt Kubota 105 có cabin cắt lúa trong vườn tôm giống lúa ST các bạn. Thì mình xuống đây mình quay nhiều video về cặp máy này lắm ha các bạn. Xem nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Anh đang lấy lúa lên cột. Ở đây máy hai các bạn, để giảng của người ta nha. Lấy lúa lên. Đốt khói quá trời luôn, hết cái đường.
rồi mình cũng xin kết thúc video luôn các bạn. Hẹn các bạn những video tiếp theo nha.